Chùa Long Đội Sơn thuộc phường Tiên Sơn, tỉnh Ninh Bình. Ngôi chùa nằm trên đỉnh núi Đội, vì vậy còn được gọi là chùa Đội, với khung cảnh thiên nhiên thoáng đãng và yên bình. Chùa được xây dựng từ rất lâu đời, có từ thời nhà Lý và gắn liền với nhiều giá trị lịch sử quý báu. Nơi đây còn lưu giữ tấm bia Sùng Thiện Diên Linh, một hiện vật có ý nghĩa quan trọng. Hàng năm, chùa Long Đội Sơn thu hút nhiều du khách đến tham quan, lễ bái và tìm hiểu lịch sử. Đặc biệt, lễ hội chùa diễn ra sôi nổi với nhiều hoạt động truyền thống đặc sắc. Đến với chùa Long Đội Sơn, mọi người có thể ngắm cảnh đẹp, tìm hiểu văn hóa và cảm nhận không gian thanh tịnh, linh thiêng của di tích.